Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và trong tựa game Rise of Kingdom thì tất cả những đơn vị lính, tất cả những con tướng cam hay trang bị huyền thoại đều được thể hiện qua chỉ số lực chiến hay còn được gọi là Power. Và trong clip ngày hôm nay chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem đâu là top 3 người chơi mạnh nhất trong game hiện tại. Và nếu các bạn cũng là người yêu thích tựa game Rise of Kingdom thì đừng quên cho người ngay một like và đăng ký kênh. Ở đây mình cập nhật tất cả những thông tin thú vị nhất về tựa game này. Đầu tiên thì chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem chỉ số sức mạnh trong game Rise of Kingdom đến từ đâu. Chúng ta có thể ấn vào avatar của tất cả các nhân vật và chọn thông tin thêm. Ở đây chúng ta sẽ có sức mạnh xây dựng 18.826.071 sức mạnh. Ở đây thì mình đã mắc tất cả các công trình trong game, tức là đây là cái chỉ số sức mạnh xây dựng tối đa mà các bạn có thể đạt được. Còn ở trong kỳ cây chinh phạt ấy, hai công trình mới là công trình mỏ pha lê và nhà trung tâm nghiên cứu pha lê thì sẽ không có tăng sức mạnh nha các bạn nhé. Ở đây sức mạnh công nghệ của mình hiện tại là 30.670.346 điểm. Thì đây không phải là điểm sức mạnh công nghệ tối đa, bởi vì mình hiện tại vẫn chưa nâng xong cái điểm mà để lên T5 xe. Và khi lên T5 xe ở đây mình sẽ được tăng thêm là 672.372 điểm sức mạnh nữa. Như vậy tổng sức mạnh công nghệ mà một account trong game có thể đạt được sẽ rơi vào là 30.670.346 cộng với lại 672.372 công nghệ hồi nãy, thì tổng của nó sẽ là 31.342.718 sức mạnh công nghệ. Như vậy tất cả những account mà có lượng power lớn ở trong video thì tất cả những sức mạnh đó đa số là tới từ sức mạnh đội quân hay là số lính. Còn sức mạnh chỉ huy và trang bị các bạn có thể thấy chiếm rất ít, chỉ khoảng vài triệu power ở trong game thôi. Và đối với sức mạnh đội quân này thì cứ một đơn vị lính T5 được luyện trong game thì các bạn sẽ được tăng tổng cộng là 10 power. Sức mạnh sẽ tăng lên 10. Như vậy thì cứ 1 triệu power sẽ tương ứng với 100.000 T5 và 10 triệu power sẽ được tương ứng với 1 triệu T5. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem top 3 người chơi mạnh nhất trong tựa game Rise of Kingdom là ai. Ở vị trí thứ 3 đến từ Kingdom 1680. Và đây là tọa độ pháo đài, các bạn có thể đến và xem tận mắt. Chúng ta có Vic Burn AB, không phải Burn Baby nha các bạn. 804.229.000 và 807 lực chiến. Nhưng mà điểm tiêu diệt thì chỉ 1.541.332.417 điểm. Vâng, đọc xong cái điểm mà líu hết cả lưỡi. Thì trong 3 người chơi top đầu game này thì mình tiết lộ luôn, đó là anh này có cái ID có thể nói là mới nhất, tức là người chơi sau. Và anh ta đã có một màn bứt tốc tăng power khá là cao. Ở đây chúng ta có thể thấy là chỉ số chết lính của anh ta là 14.739.031 điểm. Thu thập tài nguyên chỉ mới thu thập 1 tỷ thôi, và hỗ trợ tài nguyên đã hỗ trợ tới 17 tỷ rồi. Thì hiện tại account này đang nằm ở trong account farm ở Kingdom 1680. Và có nhiều thông tin rằng anh ta đã nghỉ game rồi. Và mình nghĩ là với cái số power này thì có lẽ là Kingdom của anh ta cũng không thể nào mà zero được anh này đâu. Sẽ mất rất là nhiều thời gian, nhưng biết đâu chúng ta sẽ có thể có một cái pha zero một người chơi 800m thì sao. Mặc dù mình thấy nó không khả thi lắm. Và có lẽ là do Burn AB đã nghỉ game khá là lâu nên chỉ số điểm tiêu diệt của anh này không có tăng lên mấy. Nếu mà so với những người chơi mà hiện tại có mức power chỉ khoảng 100 triệu thôi thì rất nhiều người đã vượt qua cái điểm tiêu diệt này rồi. Thì mình rất là hy vọng ở trong tương lai anh ta có thể quay lại, bởi vì thật sự cái tốc độ up power của anh này cực kỳ nhanh và tốc độ đốt tiền của anh ta chắc chắn là không thua hai người chơi còn lại ở trong cái top 3 này. Tiếp theo chúng ta sẽ đi vào vị trí thứ 2 đến từ Kingdom 1412, một Kingdom cực kỳ mạnh và có thể nói là một trong những Kingdom mạnh nhất và nạp nhiều tiền nhất trong game hiện tại. Về tọa độ thì các bạn có thể xem. Chúng ta sẽ đi vào thành viên liên minh. Chúng ta có thể check ở R3. Chúng ta có ở vị trí thứ 2 chính là Baba TC Atatürk. Đây có thể nói là một idol mà hay được Việt Nam chúng ta gọi dưới cái tên là Baba. Baba sở hữu sức mạnh lên đến 1.034.457.269 sức mạnh. Và điểm tiêu diệt là 10.166.284.771 điểm. Nếu đọc xong hai cái điểm này mà thật sự là mệt lưỡi luôn các bạn ạ. Thì chúng ta có đây sức mạnh tối đa của Baba là
1 tỷ 235 triệu 056 ngàn và 897 điểm. Tức là trong kỳ KVK này 33 đã tụt hơn 200 triệu pound nha các bạn. Và 33 đã chết là 81 triệu 700 ngàn 763 lính. Tức là nếu con số này các bạn nhân với 10 sức mạnh mỗi T5, ở đây chúng ta sẽ có thêm 810 triệu pound nha các bạn. Một con số cực kỳ khủng. Và ở dưới phần thu thập tài nguyên, chúng ta thấy là 33 thu thập 4 tỷ rưỡi tài nguyên, nhưng mà anh ta đã hỗ trợ lên đến 60 tỷ 321 triệu 833 ngàn và 672 lượng tài nguyên. Và mình nói thật luôn là một cái số lẻ trong này thôi là chúng ta farm đã hộc máu rồi. Thì có thể nói 33TC là một người chơi không những là một người chơi mạnh, mà 33TC còn là một người chơi nổi tiếng trong cộng đồng game Rise Kingdom. Bởi vì anh ta hay là post những cái bài lên group cộng đồng quốc tế, cũng như là rất là hay giao lưu với fan ở trên kênh YouTube cũng như là trên trang Facebook của anh ấy. Thì theo như tiết lộ của 33 khi mà anh ta tiết lộ với Lilith ấy, thì cứ mỗi tháng 33 nạp vào game khoảng từ 60 tới 70 ngàn đô. Và tổng cộng số tiền mà 33 đã nạp vào game lên tới hơn 1 triệu 500 đô la. Cũng như một thông tin bên lề nữa mà 33 đã cung cấp cho tất cả chúng ta, đó là hiện tại nghề chính của anh ta là anh ta làm salon tóc. Anh ta sở hữu một chuỗi salon tóc, 14 cửa tiệm và 2 nhà máy sản xuất dầu gội cũng như mỹ phẩm. Thì đây cũng là một cái tiết lộ. 33 cũng là một người mình thấy là rất là khiêm tốn và thú vị khi mà chia sẻ rất là thật về những cái thứ xung quanh cuộc sống của anh ấy. Thì nếu như bạn nào mà muốn có được số tiền nhiều như 33 thì chúng ta có thể lựa chọn đi theo nghề tóc cũng như là sản xuất dầu gội nhé. Và không chỉ sở hữu điểm sức mạnh to, điểm tiêu diệt của 33 cũng đã cán qua mốc 10 tỷ điểm rồi. Và cho thấy 33 không phải chỉ là một người chơi nạp nhiều tiền, mà anh ta thật sự là một chiến thần trên Open Field. Khi mà tất cả kỳ KVK chinh phạt, chúng ta đều thấy 33 có những cái pha nhét lính, những pha tấn công cũng như spam địch cực kỳ mạnh mẽ. Đương nhiên rằng không phải là cứ đâm đầu vào đánh là một lựa chọn khôn ngoan. 33 cũng có những tình huống mà bỏ cờ cũng như là không có đứng để chết lính hay là bị thương lính một cách vô ý nghĩa. Thì mình đánh giá đây là một điểm hay, bởi vì không nhất thiết là bạn phải chết lính một cách lãng phí và không đem lại một cái mục đích gì. Còn đương nhiên trong những trận chiến mà căng thẳng, những trận chiến mà giằng co giữa hai bên thì mình thấy thật sự 33 xứng đáng là một trong những chiến thần của game Rise Kingdom. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đi vào vị trí top 1 để xem ai là người chơi sở hữu sức mạnh lớn nhất trong tựa game Rise Kingdom này. Và vị trí số 1 đến từ Kingdom 1322, tọa độ đền thờ thất thủ, chúng ta có thể xem ở đây. Liên minh VIP Very Innocent People, là những người chơi vô tội. Và ở vị trí R4 chúng ta có Maverick với điểm sức mạnh là 1 tỷ 312 triệu 414 ngàn 169 điểm, cùng với điểm tiêu diệt là 2 tỷ 625 triệu 864 ngàn 038 điểm. Và có lẽ là khi làm xong clip này thì cái lưỡi của mình nó cũng dẻo lên khá là nhiều vì quá nhiều con số. Điểm chết 61 triệu. Nếu mà so với 33 hồi nãy ấy, thì điểm chết của Maverick mình đánh giá là không thấp hơn là quá nhiều. Và tổng bao của hai người này mình có thể nói là xem. Chính vì vậy là mình cũng cho rằng là lượng tiền mà Maverick đã đổ vào game ấy sẽ rơi vào tầm đâu đấy cũng khoảng hơn 1 triệu 500 đô la. Thu thập tài nguyên là 688 triệu. Và có lẽ đa số những người mà xem kênh của mình ấy, mình nghĩ là các bạn hoàn toàn có thể tự hào về bản thân các bạn, là các bạn đã farm nhiều tài nguyên hơn người chơi mạnh nhất trong game Rise Kingdom. Hỗ trợ thì chỉ có 8 tỷ 498 triệu thôi, vẫn là một con số cực kỳ lớn, nhưng mà rõ ràng là nếu mà đặt bên cạnh 33 thì vẫn là một con số khá khiêm tốn. Thì có rất là nhiều lời đồn đoán xung quanh cái anh chàng Maverick này. Có nhiều người cho rằng Maverick là người của nhà phát hành, sử dụng để kích nạp trong game. Cũng có người cho rằng Maverick là một doanh nhân thành đạt và anh ta chỉ cần một chỗ để anh ta có thể bỏ tiền vào. Thì một số thông tin bên lề thì cũng có một số thông tin nói rằng Maverick ngoài đời là một người Đài Loan, khoảng 40 tuổi. Và anh ta hiện tại đang là CEO, tức là giám đốc điều hành của một chuỗi trung tâm chăm sóc sức khỏe ở Đài Loan. Thì điều này có vẻ cũng lý giải cho việc là tại sao anh ta lại có nhiều tiền để nạp vào game như vậy, cũng như rằng anh ta có khá là ít thời gian để đánh nhau, dẫn tới cái việc là điểm tiêu diệt của anh ta hiện tại đang dừng ở mức 2 tỷ 6.
Vẫn là một điểm tiêu diệt rất là cao so với F2P và những farmer như mình. Nhưng mà so với những bot mà thật sự với cái sức mạnh 1 tỷ 3 như này thì nó có vẻ như là không được đẹp chỉ số cho lắm. Ngoài ra thì trong một số đoạn chat tiết lộ ở trên mạng ấy thì Maverick cũng tiết lộ rằng anh ta cũng từng chơi rất là nhiều tựa game mobile, và trong tất cả tựa game mobile anh ta đều luôn luôn là người mạnh nhất và luôn luôn có thể nói là người nạp nhiều tiền nhất. Và đồng nghĩa với việc là trong tất cả tựa game mà anh ta chơi thì mọi người đều nghĩ anh ta là nhà phát hành cả. Thì ở trong các tựa game khác, nickname mà Maverick hay sử dụng là Golden Eye, tức là con mắt vàng, và thêm chữ L đằng sau, một cái đặc điểm nhận dạng của anh ấy. Nên có thể các bạn sẽ gặp ở một số game online có thể có một cái nickname đấy tương tự chăng, thì có thể là Maverick đấy. Trong tựa game Dry Kingdom thì chỉ có duy nhất một lần là Maverick đã bị tụt xuống vị trí thứ hai. Đó là lúc mà 33TC quyết định là đánh úp bằng cách là úp lên 1 tỷ pound trước và trở thành game thủ đầu tiên đạt 1 tỷ pound trong tựa game. Nhưng mà rất là nhanh sau đó thôi, Maverick đã nạp tiền vào và vượt 33 khá là xa. Thì điều này chứng tỏ cho một việc, đó là Maverick là một con người mà anh ta đã chơi game nào là xác định là top 1 chứ không có top 2, và anh ta thừa tiền để làm điều đó. Và vừa rồi là clip về 3 người chơi có sở hữu lượng sức mạnh lớn nhất trong game. Liệu bot của server các bạn có sức mạnh bao nhiêu và chỉ số của họ so với top 3 của mình như thế nào? Các bạn có thể bình luận ở phía dưới để cho mọi người cùng biết nhé. Và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở clip sau.